Nếu như bạn làm việc một mình vào ban đêm thì nhiều khi không phải một mình đâu. Một anh lao công tên Carl đang làm việc một mình vào ban đêm tại một trường tiểu học ở ngoại ô. Khi anh ấy chuẩn bị dọn về thì tình cờ nghe thấy tiếng trẻ em khóc. Anh ta quay lại sau lưng và chuyện này xảy ra. Bạn có thể nghe thấy tiếng khóc và tiếng bước chân dường như của một đứa bé gái, nhưng xung quanh đó chả có ai cả. Vậy chính xác đó là của cái gì?